Tiền vô như nước, vạn sự như ý. Năm mới, tiến xin chúc tất cả quý vị khán giả có sức khỏe dồi dào, mọi sự thành công, mọi điều phát đạt. Chúc mọi người năm 2020 vạn sự cát tường. Chúc cho mọi người một năm mới sẽ nhiều thành công và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Chúc cho mọi người sẽ hạnh phúc bên cạnh những người thân yêu cũng như là gia đình của mình, cùng nhau đón năm mới nhé. Chúc cho các bạn đang ế sẽ phát ế và sau đó là tiền lì xì thật nhiều để mua vé xem sắc đẹp dối trá. Chúc cho tất cả các bạn vạn sự như ý và nhiều thành công cho năm mới. Dàn diễn viên của bộ phim Sắc đẹp đối trá. Chúc mừng!